Hello anh em, lại là tôi, Sub Game đây. Anh em thân mến, là đàn ông con trai, nhất là ở cái tuổi đang choi choi thì ai mà chẳng mơ ước một lần được làm anh hùng, dẫm lên cả thiên hạ. Và thay vì cầm hàng đóng ra đường để làm giang hồ thì lại có một kiểu idol xuất phát từ bản năng khác, đó chính là idol đường phố. Đam mê tốc độ nhưng không có điều kiện, hoặc nói đúng hơn là không dám vác xe ra đường, đua như thằng dở hơi rồi bị chửi sấp mặt. Vậy có ngay cho anh em 10 tựa game đua xe thời giấy mở, đồ họa đẹp, gameplay miễn trệ, chỉ cần một chiếc điện thoại hoặc một dàn máy tính cộng với wifi mạng mẽo đủ khỏe thì ngại gì mà sắm vai idol nhỉ? Cùng chiến với Sub Game trong top 10 tựa game mobile đua xe thế giới mở ngày hôm nay nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Đầu tiên là cái tên The Crew Motorfest. The Crew Motorfest không đơn thuần chỉ là một trò chơi đua ô tô bình thường, mà cùng với đó là một lễ hội hoành tráng thực sự sinh ra để dành cho anh em đam mê tốc độ. Với bối cảnh là hòn đảo Oahu ở Hawaii xinh đẹp, anh em sẽ được đắm mình vào cảnh sắc thiên nhiên tuyệt vời tại đây. Hơn nữa, phiên bản The Crew Motorfest lần này, anh em nếu không thích đua xe nhiều người thì có thể đua một mình dạo khắp hòn đảo cũng khá chill được chứ nhở. Bên cạnh đó, anh em còn có thể thử sức với việc lái máy bay hoặc đua thuyền cực chất chơi. Đặc biệt, tựa game sẽ có tận 610 chiếc xe độc đáo khi ra mắt, và anh em còn có thể tự do tùy chỉnh từng chiếc xe sao cho phù hợp với gu của bản thân. Hiện tại, Ubisoft dự kiến sẽ cho ra mắt The Crew Motorfest vào ngày 14 tháng 9 tới đây trên PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X và PC thông qua Epic Game Store và Ubisoft Store ở mức giá là 69,99 đô la cho phiên bản thường. Cũng khá mặn, nhưng đam mê không thể từ bỏ thì không cày là quá phí phải không nào? Tiếp tục là tựa game Motor Town Behind the Wheel. Với đồ họa hoạt hình độc đáo, Motor Town PC mang tới trải nghiệm lái xe kết hợp đua xe khác biệt so với Trucker Dynasty, Cuba Library hay Midnight Driver. Trò chơi với gameplay cực hấp dẫn, anh em có thể trở thành tài xế taxi, xe buýt hoặc xe tải. Nhiệm vụ của anh em là lái xe cả ngày lẫn đêm, đón khách tại các điểm chờ, đổ xăng, kiểm tra nhiệt độ động cơ và trông chừng cảnh sát. Như đã nói, dựa trên cơ chế vật lý, trải nghiệm lái xe và đua mô tô ở trong Motor Town Behind the Wheel mang tới cảm giác vô cùng chân thực và cũng đầy thử thách. Thậm chí, anh em còn có thể cảm nhận được độ bám của lốp ở trên đường và những pha drift thân sâu ở các khúc cua. Hầu hết các trò chơi đua xe hiện nay đều đi theo hướng đua chuyên nghiệp hoặc mô phỏng kỹ năng lái xe, nhưng Motor Town Behind the Wheel lại là game 2 trong 1. Với chiếc xe bất kỳ, anh em có thể chọn làm nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa và hành khách hoặc đua xe tùy ý. Tải một game mà chơi được cả hai chế độ khác bọt hoàn toàn thì rất đáng để thử đấy chứ nhở. Tựa game Apex Point mô phỏng đua xe mang đậm phong cách Nhật Bản, mang hơi hướng của Kanjo Joku Game. Game được phát hành bởi Apex Studio với đồ họa Unity 3D sắc nét. Game có câu chuyện hấp dẫn như anh em đang trải nghiệm một bộ phim hoạt hình. Với khả năng tùy chỉnh và điều chỉnh góc nhìn thứ nhất, chi tiết nhưng dễ tiếp cận. Trong game, anh em có thể sửa đổi ô tô của mình để phù hợp với bất kỳ loại đường đua nào có sẵn. Có thể là đua drag, drift, đua đường phố, vân vân. Cái tên thứ tư trong ngày hôm nay chính là The Long Driver. Đây là một tựa game đua xe sinh tồn thời hậu tận thế, bối cảnh đặt trong thế giới được tạo ngẫu nhiên trong quá trình chơi. Trong game The Long Driver, anh em sẽ lái xe trên một sa mạc kéo dài vô tận không có điểm cuối. Game sở hữu gameplay tự do phóng khoáng, không gò bó theo một cốt truyện hay một nhiệm vụ cho sẵn. Mỗi điểm cộng lớn ở trong The Long Driver chính là anh em không cần nạp nhiên liệu quá nhiều. Với một bình xăng đầy có thể đi tới hơn 500 km. Hơn nữa, xe đua nhưng cũng có thể leo núi, cũng khá là thú vị. Tiếp tục với tựa game Drift Type C là game đua xe drift dựa trên cơ chế vật lý thực. Với Drift Type C, những kỹ năng như lái xe, phản xạ nhanh là cực kỳ quan trọng, vì khi ngồi trước tay lái, anh em sẽ không thể sử dụng hệ thống kiểm soát không khí, nitro hay hỗ trợ phanh. Anh em chỉ có thể dựa vào kinh nghiệm ở trên đường đua của mình để có thể tiến lên phía trước. Điểm nhấn trong game là bộ sưu tập gồm hơn 50 chiếc xe đua thể thao với thông số kỹ thuật thực từ nhà máy, từ công suất đến thiết lập vi sai, vật liệu lốp đều được giả lập như ngoài đời thực. Thậm chí còn hỗ trợ tùy chỉnh trong chế độ Creative Mode cải tiến. Chế độ đua đa dạng cũng là một điểm cộng lớn để tránh nhàm chán, như đua xe đường trường, các cuộc đua nhiều chặng, nhắn tin khi đang lái xe buýt. Thêm vào đó là thế giới mở rộng lớn đầy màu sắc với đường đua hơn 100 dặm được thiết kế thủ công và tỉ mỉ cho trải nghiệm lái xe tốt nhất. Không chỉ là đua xe, Drift Type C còn giống như một chuyến phiêu lưu ngắm cảnh từ buồng lái. Đây chắc chắn là tựa game đáng chơi thử nhất ở trong series game đua xe rồi. Thứ 6 là cái tên TT Eyes of Man Ride on the A3. Đây là phần thứ 3 trong series game đua xe mô tô đình đám TT Eyes of Man, biểu tượng của dòng game tốc độ cho PC. Eyes of Man Tourist Trophy là cuộc đua hoành tráng, nguy hiểm và ngoạn mục nhất ở trong thế giới TT Eyes of Man. Đó là cung đường đua dài hơn 60 km với những chặng đua kinh điển ở trong series, bao gồm 264 khúc cua để thử thách những chiếc xe phân khối lớn mạnh mẽ. TT Eyes of Man Rise on the A3 bao gồm toàn bộ nội dung chính thức ở trong series TT mới nhất, tay đua, mô tô, đội đua và đường đua, nhằm mang đến trải nghiệm đua xe máy chân thực, độc đáo nhất.
Tất nhiên, nếu anh em còn non tay thì nên rèn luyện nhiều hơn trước khi bước vào cuộc đua chính thức. Và cho dù thi đấu ở hạng Super Sport hay Super Bike, anh em đều sẽ chinh phục 32 đường đua khác nhau kéo dài hơn 200 km. Chọn một trong 38 tay đua chính thức, 21 trong Super Bike, 17 ở trong Super Sport để bắt đầu hành trình chinh phục cúp vàng. Game sở hữu cơ chế điều khiển trực quan và dễ học, dựa trên vật lý thực và công nghệ hình ảnh tân tiến. Điểm nhấn của phần 3 chính là đường đua thế giới mở cùng hàng loạt thử thách như Quick Race, chế độ nghề nghiệp, đua xe nhiều người chơi online và những cuộc đua định kỳ hàng tuần, hàng tháng, rất đáng để thử phải không nào? Sau sự ra mắt của Ace Racer từ NetEase Game vào tháng 3 vừa qua, những anh em game thủ đam mê tốc độ lại tiếp tục được cháy hết mình trên đường đua của Rally Horizon. Tựa game đua xe vừa được nhà phát triển Grey Power mở chính thức ở trên nền tảng Android. Nếu Ace Racer của NetEase là một bối cảnh tương lai đầy hiện đại, thì Rally Horizon sẽ mang đến một thế giới đậm phong cách graffiti rực rỡ. Một trong những điểm thu hút nhất của Rally Horizon là anh em có thể tự tay thiết kế cho mình những chiếc ô tô vô cùng đặc biệt, từ tiếng động cơ, hình dáng, kích thước, màu sắc cho đến cả những bộ phận vận hành cốt lõi. Game còn cung cấp một hệ thống đua xe thế giới mở offline, giúp game thủ có thể trải nghiệm những đường đua bất tận một cách tự do nhất mà không bị ràng buộc bởi rào cản internet. Tuy nhiên, hiện tại Rally Horizon vẫn đang có một số nhược điểm chưa được khắc phục khi game không thể lưu trữ dữ liệu của người chơi ở trên đám mây. Do đó, tất cả tiến trình trò chơi và mua hàng ở trong ứng dụng có thể bị biến mất nếu như tựa game này bị xóa. Cái tên thứ 8, Car Racing Highway Driving Simulator. Đây có thể coi là một trong những trò chơi mô phỏng xe hơi tốt nhất với gameplay đua xe mãn nhãn. Anh em sẽ có cơ hội để đua xe trong điều kiện đường cao tốc cực đoan và tựa game này thật sự sẽ đưa anh em chạm tới ước mơ được làm idol đường phố. Game sở hữu đồ họa 3D tuyệt đẹp, thời gian ngày và đêm, ngã rẽ, cầu và đường hầm được thiết kế linh hoạt. Với hơn 30 chiếc xe, từ xe đua đến xe địa hình SUV, tất cả các loại phương tiện kỳ lạ đều có cơ chế lái xe độc đáo riêng. Anh em có thể tự điều chỉnh xe, giúp tăng tốc độ nhanh hơn, tốc độ cao hơn, xử lý tốt hơn và phanh nhanh hơn. Anh em có thật sự chạm tới ước mơ hay không? Hãy thử ngay Car Racing Highway Driving Simulator nha. Cái tên thứ 9 ngày hôm nay chính là Static Ship Racing. Game vừa mới ra mắt hồi tháng 1 ở trên phiên bản mobile cho Android và iOS. Game lấy bối cảnh những năm 90, nơi mà anh em có cơ hội để khám phá bản đồ thế giới mở rộng lớn, thách đấu những người chơi khác và tham gia các cuộc đua phụ ở địa phương. Bên cạnh cuộc cạnh tranh với những người chơi và đường đua khác nhau, anh em còn có thể chơi theo cốt truyện chính. Static Ship Racing sở hữu đồ họa tuyệt đẹp, giúp cho trải nghiệm game trở nên hấp dẫn hơn. Những chi tiết ở trong game được tạo ra một cách tỉ mỉ, chân thực như ngoài đời. Thế giới mở của game vô cùng rộng lớn. Anh em sẽ được khám phá những con đường đua cao tốc rộng lớn, chạy đua qua các khu công nghiệp bẩn thỉu và drift giữa những ngọn núi có rừng. Các bản cập nhật tiếp theo sẽ có bổ sung thêm nhiều quận mới, mở rộng thêm thành phố Static Nation. Một điều đặc biệt nữa là game có hỗ trợ bộ điều khiển, chỉ cần kết nối bộ điều khiển và đua, trở thành vua đường phố ngay thôi. Anh em có bao giờ tự hỏi trở thành một tay đua đường phố, lái những chiếc xe hiếm và siêu đắt tiền sẽ là cảm giác như thế nào? OWRC là một game đua xe thế giới mở chân thực được tạo ra để mang đến cho anh em cơ hội này. Bắt đầu từ chiếc xe hơi đơn giản nhất và kết thúc bằng chiếc xe drift nhanh nhất thế giới, giá trị lên tới hàng triệu đô la. Thế giới mở rộng lớn này được thiết kế cực kỳ tự nhiên, chân thực. Chính mô phỏng đua xe thực tế này mang tới cảm giác cực kỳ phấn khích, thậm chí ngửi thấy mùi khét của lốp xe đang trôi và lắng nghe âm thanh động cơ có âm vực cao khi RPM ở mức cao nhất. Game với đồ họa tuyệt đẹp có thể sánh ngang với nhiều tựa game đua xe khác ở trên PC. Hơn nữa, thế giới mở trong game rộng tới hơn 100 km² thì việc đua xe của anh em chắc chắn sẽ mượt hơn rất nhiều. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game mobile đua xe thế giới mở. Nếu đã có sẵn ở trong người máu của một tay đua cự phách thì hãy thử sức ngay trên những cung đường đua bất tận với những tựa game vừa rồi nha. Video hôm nay đến đây thôi. Anh em xem video ủng hộ Sub Game một like, một subscribe nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ.